video này mình sẽ hướng dẫn bạn cách đặt vé bay trên trang Jetstar.com của hãng máy bay Jetstar. Đầu tiên các bạn sẽ vào trang Jetstar.com nhé, hoặc các bạn có thể gọi Jetstar trên Google á. Sau đó là mình nhấn vào cái trang của hãng Jetstar.com. Đấy. Thì mặc định có thể sẽ là tiếng Anh, thì bạn sẽ kéo xuống cuối trang ở bên tay phải, góc bên tay phải đây này. Mình nhấn vào Việt Nam tiếng Việt thì nó sẽ tự động chuyển về tiếng Việt cho mình để mình đặt, mình dễ thao tác trên này nhé. Và bắt đầu thì ngay ở trang chủ sẽ có cái mục đặt vé máy bay và chúng ta sẽ chọn từ đâu. Ví dụ mình ở Sài Gòn chẳng hạn thì mình sẽ gõ vào Sài Gòn và thành phố Hồ Chí Minh. Mã của nó là SGN. Đấy, ví dụ mình đi Hà Nội chẳng hạn. Đấy, Hà Nội. Thì các bạn có thể chọn là bay quốc tế hoặc là bay nội địa. Sau đó là chọn ngày. Khoan, bên này á, mình phải chọn là khứ hồi hay một chiều. Thường thì chúng ta sẽ đặt một chiều cho nó dễ thao tác. Còn khứ hồi thì ai có lịch cố định thì người ta sẽ chọn sang khứ hồi. Nó cũng giống nhau thôi, chỉ khác là chọn thêm vài cái bước ngày bay đi, ngày bay về và tính tiền nó sẽ cộng vào thôi. Còn đây mình sẽ đặt một chiều, thao tác nó không khác gì. Và mình sẽ chọn một cái ngày mình sẽ đi. Ví dụ ở đây là tháng 9, tháng 10, tháng 11, tháng 12, tháng 1, tháng 2, tháng 3. Ví dụ tháng 11 mình đi. Đấy, mình sẽ chọn vào ngày 15 đi. Đấy, mình sẽ chọn ngày này. Và nó sẽ nhấn vào nút tìm chuyến bay. Ok. Và hệ thống sẽ liệt kê cho chúng ta là rất nhiều các giờ bay này, 5 giờ 30. Đấy, từ sáng sớm cho đến tối muộn. Đấy. Rồi là có những cái chuyến bay này á, đó là nó 2 chặng á, các bạn đừng có chọn nhé. 2 chuyến bay là nhầm đấy, là bay vòng vèo đấy. Chúng ta hãy chọn những cái chuyến bay thẳng này. Ví dụ mình muốn bay buổi sáng lúc 9 giờ 20 đi. Đây, giá vé đây. Các bạn có thể thấy những cái giá vé rẻ. Cái này là 590 này. Bởi vì bay sớm nên giá rẻ hơn. Đây. Hay là bay giờ này giá cũng rẻ hơn, hoặc là bay tối muộn giá cũng rẻ hơn. Vì giá nó cũng không chênh nhau lắm thì mình sẽ chọn 9 giờ 20 đi. Đấy. Đây chỉ mới là giá vé thôi nhá, nó sẽ cộng thêm là một số các thuế phí. Đây, chúng ta có thể nhìn vào là 474.000. Thì đó là những cái thuế gì? Quản trị hệ thống này, 250.000 này. Thuế sân bay 100 và người lớn. Đó. Sau khi bạn đã ok với cái giá vé như thế này rồi, mình sẽ nhấn tiếp tục. Hoặc chưa đồng ý thì mình sẽ chọn sang một cái ngày khác, giá vé nó khác, nó rẻ hơn chẳng hạn. Đấy. Thông thường thì Sài Gòn đi Hà Nội đâu đó quanh 1 triệu là hợp lý rồi. Ok, mình sẽ tiếp tục. Rồi, bây giờ mình sẽ chọn cái gói nào. Một số gói thì nó sẽ có thêm những cái quyền lợi khác như là hành lý ký gửi hay là bữa ăn trên máy bay. Thì các bạn có thể chọn, các bạn sẽ xem qua đây. Cái này có đồ ăn này thì nó cộng thêm 350.000 nữa, được 20 ký gửi. Thì tùy vào cái nhu cầu của bạn, bạn có thể chọn sang cái gói này hay không. Thì mình sẽ đi rất là đơn giản, chỉ hành lý xách tay thôi, 7 ký, cho nên là mình sẽ để gói phổ thông này. Nó sẽ không cộng thêm cái chi phí gì khác. Rồi mình sẽ nhấn tiếp tục. Bây giờ là những cái gói đấy mình không chọn thì, nhưng mà mình có muốn mang theo hành lý không? Nếu mà 15 ký thì là giá tiền như thế này, 160.000. Nếu mà 20 thì 180.000. Đấy, các bạn có thể chọn ra. Đấy. Kiểu là nhiều đồ quá không có đem được lên máy bay, chỉ có giới hạn 7 ký đem lên máy bay thôi nhá. Như mình thì đi quen rồi, mình chỉ có đem 7 ký thôi. Đó, mình sẽ chọn vào cái mức 0 này và không phải tính thêm tiền. Và lại nhấn tiếp tục. Rồi. Có chắc không?
Mình, sẽ không không có mua hành lý ký gửi. Bạn mua ở đây thì 160.000 nhưng mà mua ở sân bay á, thì nó sẽ là 360.000. Tức là phát sinh ở sân bay mà bạn chưa mua trước ấy, bạn sẽ phải tính giá 360.000. Thì mình chắc chắn là mình đi một mình và mình không mang nhiều nên mình sẽ chọn vào đây. OK. Và người ta có hỏi mình một số các dịch vụ khác là, có cần lựa chọn chỗ ngồi không, chỗ ngồi phía trước hay là chỗ rộng chân. Thì những cái này thì là để người ta bán vé và người ta muốn, gia tăng thêm, cái, cái giá trị của cái vé máy bay ấy, thì, mình sẽ bỏ đi, tại vì mình ngồi đâu cũng được. Và khi mà có chuyến bay rồi người ta sẽ tự động xếp chỗ cho mình, không có một cái yêu cầu gì đấy quá khắt khe về chỗ ngồi, mình sẽ bỏ cái này đi. Còn nếu mà bạn chọn thì bạn sẽ được, chọn chỗ ngồi nào trên máy bay, đấy, thì mình sẽ không chọn. Nếu mà bạn chọn thì bạn sẽ cần phải một cái bước, gọi là, chọn số ghế còn trống, tức là chưa ai chọn thì mình sẽ chọn. Đấy, thì mình sẽ không chọn, mình sẽ bỏ đi, sẽ nhấn tiếp tục. Rồi, đồ ăn, OK, thì, các bạn có thể chọn bất kỳ một cái món ăn nào. Đấy, đấy, hoặc là không, nếu mà muốn đặt trước, một số món ăn trên máy bay thì mình sẽ không đặt thôi, mình sẽ hủy đi, bỏ bữa ăn đi, mình sẽ nhấn tiếp tục. Khi mà trên máy bay có nhu cầu thì mình sẽ mua sau. OK, bây giờ á thì mình sẽ phải điền thông tin của cái hành khách. Đấy, mình sẽ điền vào và mình có thể đăng nhập nếu có tài khoản, còn không thì không sao. Chứ mình điền là họ tên mình nhá, họ và tên đệm, này là tên của mình. Đấy, giới tính nam, giới đặc biệt không cần text vào, liên hệ, viết tên mình thôi, vì mình chính là người mua vé mà. Đấy, còn nếu bạn mua vé cho người khác thì chỗ này bạn sẽ điền tên của cái người sẽ bay, người sẽ đi. Ví dụ mình mua cho một cái cô bạn gái là, ờ, Trần Thị, Trần Phương Nga chẳng hạn, thì mình sẽ điền là Trần Phương, bên này sẽ là Nga và giới tính nữ. Đấy, còn chính mình đi thì mình sẽ điền địa chỉ về thông tin của mình, điền email, đấy, nó sẽ điền số điện thoại. Rồi, bạn có muốn sử dụng bảo hiểm không? Nếu bảo hiểm thì sẽ là 72.000. Đó, còn nếu mà bạn đã có bảo hiểm du lịch hoặc bảo hiểm, cá nhân rồi thì bạn sẽ chọn là không chọn bảo hiểm, nếu mà bỏ chọn bảo hiểm thì sẽ không bị cộng vào trong cái phí này nữa. Còn nếu bạn, muốn an toàn hoặc là muốn một cái gì đấy đó đảm bảo thì bạn có thể chọn mua, rồi chúng ta sẽ nhấn tiếp tục. Cũng khá là dễ để đặt vé máy bay, đúng không? Tại vì hoàn toàn là tiếng Việt và chúng ta cứ phải đặt như thế thôi. OK, chuyến bay như thế này, giá vé như thế này, tổng số tiền như thế này. Bây giờ bây giờ sẽ là phần thanh toán để kết thúc cái quá trình đặt vé máy bay. Đấy, bây giờ mình sẽ giải thích cho các bạn để các bạn có thể hiểu. Ví dụ thẻ tín dụng thì chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ điền số thẻ, ngày tháng, hết hạn và số CCV bảo mật, tên chủ thẻ và chúng ta nhấn thanh toán ngay, rồi trừ tiền và bạn sẽ nhận được vé máy bay vào email và những, cái mã đặt chỗ và số điện thoại. Rồi, ngoài ra còn những cái cách thanh toán khác, đó là, à, thanh toán bằng ngân hàng. Đấy, chúng ta sẽ phải đồng ý với các điều kiện và mình sẽ thanh toán bằng ngân hàng nội địa. Hoặc bạn có thể chọn vào phòng vé Jetstar Pacific, sau đó là bạn nhấn mua và bạn sẽ cần phải đi tới phòng vé Jetstar Pacific để các bạn, thanh toán. Đấy,
Ở đây là có cái, phụ thu 50.000 nếu mà bạn thanh toán tại phòng vé máy bay Jetstar Pacific. Đấy, trong vòng 6 tiếng kể từ thời điểm đặt chỗ. Đấy, tức là bạn có 6 tiếng để bạn hoàn thành cái, cái, cái vé này. Và nếu mà bạn đặt chỗ mà đi gấp á, thì cái kiểu thanh toán này nó phải hoàn thành trước 24 tiếng. Đấy. Ví dụ bạn muốn đặt và vài tiếng sau bạn đi thì không thể thanh toán bằng cái này được. Tại vì Jetstar phòng vé thì nó phải đặt đặt, thanh toán trước 24 tiếng giờ bay. Đấy. Hoặc là bạn có thể lựa chọn, các ví điện tử PayU hoặc là OK. Và sau khi thanh toán là bạn sẽ nhận được vé máy bay vào email và số điện thoại. Còn nếu ở phòng vé thì các bạn sẽ nhận được vé người ta in, người ta đưa tận tay cho bạn. Rất là đơn giản để mua vé máy bay trên Jetstar, đúng không? Nếu mà có câu hỏi gì bạn có thể đặt ở bên dưới video này, mình sẽ cố gắng trả lời khi, nhận được câu hỏi. Đừng quên nhấn đăng ký và chia sẻ cái video nếu bạn thấy nó hữu ích. Xin chào và hẹn gặp lại.